Nói đến steak là chúng ta sẽ nghĩ tới một món ăn fancy dành cho những dịp đặc biệt. Lý do tại sao? Bởi vì để có một đĩa steak ngon thì bạn cần một miếng thịt bò ngon. Và tất nhiên là để có một miếng thịt bò ngon thì bạn phải chi rất là nhiều tiền để mua miếng thịt bò đấy rồi. Bạn nghĩ sao nếu hôm nay mình nói với các bạn có một cách để làm steak vẫn đầy đủ hương vị, giá cả thì phải chăng? Để hôm nay mình hướng dẫn các bạn cách làm steak sandwich nhé. Nguyên liệu gồm có bánh mì baguette có thể mua được ở Big C, thịt bò, ở đây mình dùng miếng lõi vai hay còn gọi là flat iron, hành tây đã được nấu chậm thành caramel, mayo tỏi đen mà mình sẽ chỉ cách làm ngay sau đây. Phần rau xanh mình sẽ dùng arugula, phô mai cheddar siêu thị nào cũng bán. Đầu tiên chúng ta sẽ cắt hành tây, cắt làm đôi, cắt đầu, sau đó cắt phần đuôi. Tiếp theo các bạn có thể bóc vỏ của hành. Bóc vỏ của hành, nhanh lên bóc vỏ của hành. Xin lỗi các bạn, mình không có móng tay nên là bóc nó hơi khó. Sau đó thái hành thành lát mỏng, hành càng mỏng thì nấu sẽ lại càng nhanh hơn. Cho dầu vào chảo, một chút thôi, không cần cho nhiều quá. Đến khi lửa vừa thì các bạn có thể cho hành vào. Làm thế nào để biết là chảo đã sẵn sàng thì nghe tiếng xèo xèo ấy là biết chảo đủ nóng rồi. Sau đó đảo đều, rồi nêm hành với một chút muối. Một chút thôi, không cần quá nhiều, bởi vì muối ở đây sẽ vừa giúp hành có thêm vị, lại lấy nước từ hành ra, đẩy nhanh quá trình caramel, vì khi làm caramel thì bạn muốn nước bốc hơi càng nhanh càng tốt. Không cần đảo liên tục, cứ để lửa nhỏ và cứ đảo mỗi tầm 5 phút là các bạn sẽ không bị cháy đâu. Nếu các bạn thấy hành hơi dính vào đáy nồi, không sao cả, chỉ cần cho một chút nước là có thể vét nước đáy nồi một cách dễ dàng. Nếu mà vẫn dính thì cho thêm một ít nữa là được. Tiếp tục nấu cho tới khi hành ngà màu cánh rán. Các bạn có thể cho ra bát và kẹo chúng ta dùng sau. Tiếp theo là tới phần thịt bò. Rất quan trọng là phải ở nhiệt độ phòng, nêm hai mặt với muối và tiêu nhiều hơn các bạn nghĩ. Các bạn không cần phải lo mặn quá vì khi rán sẽ mất khá nhiều muối ở trong chảo. Cho dầu vào chảo một lượng vừa đủ để rán một mặt thịt. Chúng ta muốn đợi đến khi dầu nóng, hơi bốc khói thì mới cho thịt vào. Mục đích để dầu thật nóng là vì mình muốn rán hai mặt nhanh, tránh làm cho phần rìa miếng thịt bị có màu xám quá dày ở bên trong. Một miếng steak hoàn hảo khi cắt ra sẽ có phần viền xám rất mỏng và một màu đỏ đều ở bên trong tùy theo độ nấu chín của miếng thịt. Hôm nay thì mình nấu thịt lõi vai. Như các bạn thấy, đây là một phần có lượng mỡ khá là vừa phải. Miếng thịt chắc chắn sẽ không bị khô sau khi nấu và giá thành thì lại không có đắt, thường chỉ bằng một nửa những miếng thịt thăn hay ăn steak các bạn ở ngoài hàng thôi. Các bạn cứ thoải mái nhấc miếng thịt lên để check xem đã đạt được màu như ý chưa. Tới khi đạt được màu như ý thì lật lại, dán cho mặt phía bên kia có màu tương tự. Thời gian nấu mỗi mặt chỉ khoảng 1 phút thôi. Chảo đã nóng, lúc cho thịt vào nên yên tâm là không dính đâu nhé. Khi đã dán xong hai mặt thì hãy chắt dầu ở trong chảo ra, để sang một bên và tẹo nguội rồi thì đổ đi. Hạ nhiệt bếp xuống và cho một thìa bơ cùng với một tép tỏi, một chút lá thyme ở nhiệt độ thấp. Hãy liên tục dưới bơ lên mặt thịt, cứ lật miếng thịt khoảng mỗi 1 tới 2 phút để hai mặt chín đều. Ở đây thì mình thích ăn thịt bò tái vừa hay còn gọi là medium rare, nên là chỉ cần nấu tới khi nhiệt độ bên trong đạt tới 125 độ F. Thì cái là một công cụ khá quan trọng mình recommend các bạn nên có. Nấu sẽ khoảng 3 đến 4 phút dưới bơ là chín rồi. Tới khi miếng thịt bò đã đủ chín thì hãy lấy ra đĩa và các bạn sẽ có thành quả như thế này. Wow. Tiếp theo sẽ là bánh mì. Bánh mì baguette các bạn có thể mua được ở Big C, khá dài nên là các bạn chỉ cần cắt đủ độ dài vừa ăn thôi, tầm khoảng 15 cm. Cắt phần đó làm đôi, sau đó bánh mì các bạn có thể dán ở trong chảo nướng tùy theo sở thích. Mình sẽ để ra khay nướng để như thế này, cắt bườm vừa như in luôn. Phết bơ đều hai mặt, bơ cố gắng lưu ý phải để ở nhiệt độ phòng để phết cho dễ, đừng như mình ở đây bơ vón cục nên không được đều. Mình quên mua bơ nên là đến khi mua được bơ về nó vẫn còn lạnh nên là phết rất là khó. Nếu trong lò khoảng tầm 3 phút thì các bạn có thể lấy ra, vàng giòn như này là được. Lấy lát bánh mì trên và cho 2 lát phô mai, sau đó nướng từ khoảng 1 đến 2 phút tới khi phô mai đã chảy ra như thế này là được. Sau đây chúng ta sẽ làm mayo tỏi đen. Tỏi đen các bạn cắt đầu và sau đó bóc vỏ, dễ bóc hơn là rất nhiều so với các tỏi bình thường. Sau đó lấy dao ép và băm nhỏ tỏi thật là nhuyễn. Tỏi sẽ hơi dính nên là các bạn có thể dùng dao để ép xuống như thế này. Trong một bát nhỏ cho 250g mayonnaise, một thìa mù tạt Dijon. Tiếp theo là nêm với một chút muối và tiêu vừa đủ với khẩu vị của các bạn thôi. Sau đó trộn đều sao cho các nguyên liệu hòa quyện lại với nhau. Xin lỗi các bạn, đoạn này nó hơi bị áo nét một chút. Nếu còn thấy miếng tỏi nào quá to trong bát thì hãy lấy thìa nghiền ra, trộn đều và thành quả sẽ như thế này. Khi miếng thịt đã được nghỉ tầm khoảng 5 phút, các bạn nên để miếng thịt nghỉ bằng thời gian nấu. Do tại sao thì để thịt nghỉ sẽ giúp cho miếng thịt đỏ đều ở bên trong, nước thịt sẽ không bị mất đi và miếng thịt sẽ giữ được cái sự juicy.
Dùng dao thái thành nhiều lát mỏng càng tốt, lúc ăn giúp miếng thịt không bị dai, khó ăn. Với 2 lát bánh mì cho 1 thìa lớn mayo tỏi đen lên, phết đều mayo ra, tiếp theo sẽ cho hành tây caramel lên trên. Lượng hành các bạn làm sẽ vừa đủ để dùng hết cho lát bánh mì, trải đều ra các góc, sau đó cho thịt bò lên, xếp sao cho không để trống phần nào. Bạn nào thích ăn nhiều thịt như mình thì cứ cho được bao nhiêu thịt là cho bấy nhiêu thôi. Sau đó tiếp là cho rau xanh arugula và cuối cùng là lát bánh mì đã có phô mai. Xoay ngang, cẩn thận cắt bánh mì làm đôi, giữ bánh mì thật là chặt sao cho nhân không bị rơi ra ngoài, và thành quả của các bạn sẽ là như thế này. Chúng mình đã làm xong chiếc steak sandwich. Các công đoạn thì khá là đơn giản. Bây giờ mình sẽ ăn thử để xem nó có ngon thật như là mình nói hay không. Ngon. Ngon các bạn. Nó miếng thịt mình mua như mình đã nói thì nó là lõi vai, nó là một phần không phải quá đắt. Mình khi ăn các bạn sẽ cảm thấy độ giòn của chiếc bánh mì, ngậy của mayo và cheese cùng với cái black garlic, tỏi đen, nó là một phần khá là, mình chỉ cho một tép thôi nhưng mà nó khá là mạnh. Hành tây đã được nấu cho tới khi caramel nên là vị nó không còn cay nữa, nó trở nên hơi ngọt và ngậy. Lá arugula xanh giúp có một chút vị cay, có một hơi có một chút vị đắng, giúp cân bằng sự béo sự ngậy của mayo và cheese. Và tất nhiên là thịt bò thì mình nấu có là hoàn hảo nên là nó là phần chính của món bánh mì, nó làm cho nhân vật chính của món bánh mì vẫn được của món steak sandwich vẫn là ngôi sao chính của món ăn này. Steak sandwich như vậy là đã xong rồi. Đây là một công thức khá là đơn giản, dễ làm mà những cái nguyên liệu thì lại cực kỳ dễ kiếm. Nếu như các bạn thích và làm thử theo công thức này của mình thì hãy nhớ chụp ảnh và sau đấy tag mình vào nhé. Insta và Facebook mình sẽ để ở ngay đây. Cảm ơn mọi người đã xem tới cuối cùng video này. Nếu như có thích thì hãy like, share và subscribe cho kênh của mình nhé. Tạm biệt và see you soon.